Hello, hello. Tai lại Pony, xin đừng lặng im. Tai lại Pony, chưa được lặng im vì thương là thương mà nhớ lại. Sao cứ thêm lặng? Ok chị anh em ơi, quá ok luôn anh em ạ. Ok luôn nhưng mà đúng không anh? Quá ok luôn. Thì tướng mà nhớ là nhớ, tại sao cứ im lặng ngoài. Anh có thấy em giận đâu, ta yêu nhau bên nhau. Anh có thấy em giận đâu, tay lại hô đi, xin đừng lặng im. Morning, chưa đừng lặng im vì thương là thương mà nhớ. Tại sao khi lặng em sao chẳng phải lo âu. Ok anh em. Ok anh em nhé. Này rất mát anh em nhé. Ngồi đây nói thì nghĩ ra được. Ngồi đây nghĩ, anh nói thì nghĩ ra được. Ok anh em ơi. Em giận đâu, xin đừng để em chơi với.